Hello anh em, chào mừng anh em đã trở lại với channel của mình là Khanh. Và lại 2 tuần nữa trôi qua và dịch vẫn chưa dập. Hiện giờ anh em đang ở nhà làm việc khá nhiều nên là thời gian tiếp xúc với lại con phím cũng nhiều hơn, là anh em bắt đầu chú ý đến một số cái vấn đề như là switch, tab đồ nó bị kêu lọc sọc. Đó giờ thì anh em không có để ý. Thì trong cái video lần trước mình đã hướng dẫn anh em lắp tab cả Play Mouse với lại Costa rồi. Thì ở trong video lần này mình muốn làm về cái chủ đề mà hiện tại nhiều anh em cũng đang thắc mắc và chưa có chỗ nào giải đáp được cụ thể cái vấn đề đó. Đó chính là việc cấn keycap. Thì cái vấn đề cấn keycap nó sẽ xảy ra đối với cái profile Cherry thôi, còn những profile khác mà mình biết thì không bị. Thì cái tình trạng này nó xảy ra với lại cái profile Cherry thôi, đặc biệt là cái hàng ASDF nè. Trong cái profile Cherry thì cái hàng đó là cái hàng số 3 và là cái hàng thấp nhất, nên là cái việc cấn keycap nó bị ảnh hưởng nặng nhất và cái tiếng nghe nó rất là khác. Thì một số anh em chưa biết, nếu mà đó giờ chưa nghe cũng như là chưa thử xoay cái keycap của mình lại thì anh em sẽ không để ý đến cái vấn đề này mà sẽ nghĩ nó là cái âm bình thường thôi. Nhưng mà nếu anh em thử xoay cái keycap lại, cái âm nó sẽ ra như thế này. Còn bình thường anh em gõ nó sẽ nghe nó nghẹt nghẹt hơn. Đây anh em thấy là cùng một bộ keycap, cùng một switch, cùng một phím, hai cái tiếng nó ra rất là khác nhau. Cái con này nó chạm đáy được nên là cái âm nó ra thoát hơn nè. Đây mới là cái tiếng đúng của con switch, còn con này là nó bị nghẹt do cái keycap nó đập vào trong cái vỏ của switch. Thì cái bộ keycap này nghe nó sẽ bình thường thôi, nhưng mà sẽ có một số bộ keycap lắp lên thì cái việc cấn switch nó sẽ cho ra một cái âm lẹp bẹp khá khó chịu. Thì tại sao nó xảy ra cái vấn đề cấn keycap như vậy? Mình sẽ lấy hai con switch ra, mình mô phỏng, mình thao tác ở ngoài cho anh em xem. Thì đối với một con switch đó, nó sẽ có đây, cái cấu tạo của một cái con switch là mình sẽ cầm hai chân hai bên nè. Thì cái hướng bắc, hướng nam, đây là hướng bắc, đây là hướng nam, mình lấy theo cái hướng ở ngoài á. Thì cái hướng nam của con switch thường là cái lỗ led, còn hướng bắc nó sẽ là cái GU lên vậy đó. Còn cái hướng nam nó có cái lỗ led thì nó sẽ phát chéo. Đây là chiều đúng của một con switch và đây gọi là switch thuận. Thì cái con switch nào nó cũng làm như thế này thôi. Cái thay đổi á, là cái mạch của mình. Ở đây là một con mạch sử dụng switch ngược, là hai cái chân cắm switch nó sẽ quay xuống dưới, còn cái con led nó sẽ nằm ở phía bắc. Đây là cái switch ngược. Thì con switch nó sẽ nằm như thế này đây. Cái khe led của switch nó sẽ quay lên trên và cái GU này nó sẽ quay xuống phía dưới. Thì cái keycap nếu mà lắp đúng chiều thì nếu mà lắp đúng chiều thì cái phần dưới của keycap á, nó sẽ không có bị cấn, tại vì ở dưới nó là cái phần vát chéo của switch mà. Khi mà anh em lắp ngược á, thì cái phần dưới của keycap á, nó sẽ đập vào trong cái GU lên đó, nó sẽ giảm cái tiếng lại, làm thay đổi cái tiếng. Và một số bộ keycap nghe nó sẽ ra cái tiếng lẹt bẹt. Tại vì với cái top Cherry này thì nó cho ra cái âm đậm hơn nên là sẽ không thấy cái hiện tượng đó. Đây là một cái con mạch switch thuận nè, cái lỗ led nó sẽ quay xuống dưới, còn cái G nó sẽ quay lên trên. Thì đây là cái chiều cắm keycap đúng, cái chiều switch đúng là cắm keycap xuống, nó sẽ không xảy ra vấn đề gì hết.
Thì đó là cái nguyên nhân gây ra cái việc cấn keycap, và thường nó sẽ chỉ xảy ra với lại profile cherry thôi. Vì profile cherry là một cái dạng profile nó thấp, còn những cái profile khác mình biết thì hầu như là không có, như là profile ASA nè, DSA, OEM. Ở đây sử dụng OEM nè, rồi SA và một số cái profile khác mà mô phỏng theo những cái profile chính đó. Rồi ok, tiếp tục tới cái phần switch. Thì cái mạch switch ngược anh em có thể tránh cái việc cấn keycap bằng cách là sử dụng switch chân dài. Thì switch chân dài là sao? Đó. Ở trên cái con switch đó, thì nó sẽ có một cái bộ phận gọi là stem. Cái con switch chân dài hay còn gọi là switch stem dài thì cái chân của nó sẽ cao hơn, nó dài hơn chứ. Thì đây là một con Jaywick Yellow nè, cái chân nó ngắn nhất trong 3 con. Con này là con Arcosep Blue, còn đây là cái stem của con Holy Panda. Thì cái chân stem của con Holy Panda là dài nhất. Thì cái việc stem dài nó sẽ ảnh hưởng như thế nào? Tại vì cái phần stem hole là cái cục u lên ở giữa nè của những con switch, thì đa số là nó giống nhau. Một số con hành trình ngắn thì cái này nó rút lại xíu, còn với hành trình thông thường á thì là cái trụ này nó như nhau. Thì đối với một cái con stem dài á, khi mà nó đi lên đi xuống thì cái chân này nó sẽ va vào trong cái chân này, nó sẽ chạm đáy trước, thì là cái phần lắp keycap nè, nó sẽ không xuống sát với lại cái phần housing ở trên. Như cái con này là nó xuống sát nè, nằm ngang luôn. Còn đối với cái con khi mà anh em lắp cái stem này vào á, thì nó sẽ xuống và nó sẽ chồi lên trên cái mặt đó một tí xíu, ứng với cái phần dài hơn của cái stem. Thì khi đó nó sẽ nhấc cái keycap lên tí xíu, nên là nó sẽ không có xảy ra cái hiện tượng là đập vào đây. Mình sẽ mô phỏng ở ngoài cho anh em xem bằng cái phương pháp test bằng cái miếng giấy á. Đây một con switch mình sẽ lắp keycap theo chiều ngược, còn con này lắp theo chiều đúng. Rồi mình sẽ lấy một cái mẫu giấy, mình cắt ra như thế này và mình đưa vào cái phần có cái u lên đó. Nè, đối với chiều đúng của nó thì là nếu mà anh em đưa xuống rút ra thì mình sẽ rút ra rất là dễ dàng. Còn đối với con switch ngược nè, bỏ xuống rút tờ giấy ra nó sẽ bị kẹt lại. Còn ở đây mình sẽ lắp lên trên một cái con switch sử dụng stem dài. Đây là cái con Laureate Panda, thì nó mô phỏng lại con Holy Panda thôi. Là cái stem nó cũng sẽ giống y chang vậy. Mình phải lắp ngược lại. Đây, hai con đều lắp ngược chiều nha. Thì anh em khi mà đưa cái mẫu giấy vô giống khi nãy á, thì rút ra rút vô cực kỳ dễ dàng, rút ra đẩy vô nè, nó không có bị kẹt, tại vì cái stem nó chồi lên trên rồi nên là nó không có xuống sát giống như hồi nãy nữa. Kẹt này.
Đó thì đó là cái lý do mà tại sao nó bị cấn keycap, và anh em sẽ lựa chọn stem như thế nào để nó khỏi bị cấn. Thì cái stem này khi mà anh em đi lựa switch á, mình sẽ dựa theo cái thông số của người bán đưa ra thôi, chứ nếu mà anh em muốn biết chính xác á, mình phải mua về và mình tháo ra mình so như thế này thì mình mới biết được. Còn một số switch thì họ bán, họ sẽ cung cấp luôn cái thông số đặc biệt của cái con switch đó để mình lựa chọn là tại sao nên mua cái switch đó. Thì đối với những anh em xài switch mạch thuận á, thì anh em mua bất kỳ cái loại switch cắm bất kỳ loại keycap nào cũng được. Còn đối với mạch ngược thì anh em, nếu mà anh em muốn sử dụng profile cherry á, thì mình phải sử dụng một cái con switch chân dài để nó không bị cấn keycap, để cái trải nghiệm của mình được tốt nhất. Thì cái con switch stem dài nó sẽ, ngoài cái điểm khác biệt đó, nó sẽ còn một điểm khác biệt về âm. Khi mà cái chân đó nó chạm đáy thì nó sẽ phát ra một cái tiếng đanh vang hơn khá nhiều so với con switch thông thường. Đây là một con linear nè, đây là một cái con Jaywick Yellow Top Cherry, âm nó sẽ êm và đậm hơn. Còn con này cho ra một cái tiếng chạm đáy, cái tiếng chạm đáy gọi là tiếng bottom out, rất là to và đanh. Thì cái này tùy vào sở thích của anh em. Một số người tiêu biểu là mình thích cái tiếng chạm đáy to và giòn hơn, nên mình khá thích mấy cái dòng switch mà làm giống con Holy Panda, nó cho một cái tiếng tắt tai xuống chạm đáy rất là sướng. Và hôm bữa mình lắp test thử thì nó to hơn cái con box white, cái con Licky á của Keo. Đó giờ mình gõ mà giờ mình mới biết là nó to hơn cả cái con Licky. Đó thì đó là một số cái vấn đề mà anh em sẽ gặp phải, và cái lý do vì sao mà nó cấn keycap và switch. Thì đây là một số cái kiến thức để anh em cần phải biết để sau này lựa chọn switch lẫn keycap cho con phím của mình. Thì tóm gọn lại là nếu mà anh em sử dụng switch ngược mà muốn xài profile cherry thì mình phải lựa chọn một con switch stem dài. Và trên thị trường hiện nay thì cái mạch ngược này nó khá là phổ biến. Còn cái mạch thuận thường nó sẽ, thường mình chỉ thấy trên mấy con phím custom mạch là họ tự thiết kế và đặt gia công. Còn những con phím phổ biến trên thị trường bây giờ như con NJ68 nè, những cái phím gaming đồ thì họ cũng xài switch ngược. Một số hãng như là Philco, Leopold là họ nhắm đến người dùng phím cơ mà dạng chuyên sâu yêu thích thì họ làm cái mạch switch thuận. Đây là một con Philco Mila R. Còn đây là con Aco Mod 001 thì nó cũng sử dụng cái switch ngược luôn. Rồi, cảm ơn em đã xem hết video, và nếu có bình luận lẫn thắc mắc và điều gì muốn chia sẻ thì anh em có thể comment ở bên dưới, mình sẽ dành thời gian trả lời những thắc mắc của anh em. Cảm ơn và hẹn gặp lại anh em trong những video lần sau.